Hi, xin chào các bạn đến với kênh Tuấn Anh Nguyễn. Hôm nay mình quay hơi sớm cho nên để mình quay nó làm hơi nhanh ý. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn bạn nhé. Đầu tiên thì các bạn cần cái bột sáng ấy thì mình đã hướng dẫn rồi. Bây giờ thì mình phải cạy hết mấy cái keo mà hôm nay mình làm trong hộp này. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra, còn đây là đựng để salad. Bây giờ thì mình sẽ phải cho keo á, còn tí này. Cái này khi mà các bạn làm xong thì phải đóng nắp vào luôn đi, không mà nó sẽ bị cứng. Các bạn thấy màu nào? Mình sẽ chọn một màu ha. Này ha. Này nha. Bạn ơi, giới thiệu cho bạn nửa này rồi. Và bỏ ra. Okay. Mình sẽ làm màu xanh đi. Từ Các ăn được này. Em làm sao ấy? Màu xanh nước blue. Cho màu vào cái đây màu hơi đậm ấy. Màu chữ màu đỏ. Mình phải cho thêm cả sữa, mình cho hết lọ vào làm cái salad đẹp ấy. Đây là cái sữa đẹp. Ủa đó một quả trứng à? Vâng. Bọn này nó bị điếc à? Vâng ạ, không 2 quả cũng được. Ăn một quả. Một chút nữa. Mình sẽ cho thêm một ít nước vào thôi, một chút xíu thôi nhé, tí thôi. Bạn cho mình một chút để mình lấy bộ cho cả, lấy một chút nước. Nhìn nhá. Nó làm là xám không? Cái này xám ăn còn có một này. Thằng kia ăn trứng đảo à? Không biết nào mà không làm thật. Hả? Sẽ không làm mà không làm. Thằng kia à? Dạ. Các bạn làm, các bạn làm gọi. Thằng kia mồm nó để làm gì đấy? Em mới bảo lần sau mẹ lúc nào cũng gọi con là thằng. Chị bảo con ra đi. Mình đã quay lại. Đây là mình. Đây là một chút xíu thôi nhá. Rồi các bạn sẽ đổ từ Nó từ. chính là mình con mình nó ốm nhau rồi. Cái này cho chút nước vào. Cái này nhá. Các bạn đừng cho quá lượng nước. Mình cho sữa nha. Đây là lạc, bây giờ mình sẽ cho bột vào. Mình sẽ cho tay cạnh cho bột vào nhé. Đây này, liệu mình đã làm rồi nên mình sẽ đổ bột vào. Cái đều. Mình lại quay vào mặt mình để bây giờ mình không quay được nữa. Ok,
xong rồi cho bột vào cái đều. Cái này ngon lắm. Cái này con bảo vui. Vừa cái táo này vừa thạch này, vừa nước mà. Bây giờ thì mình phải bỏ cái này ra để đổ vào bàn. Nó còn được rồi đấy. Ý. Ui, nó được rồi. Không phải ăn đâu, không được rồi. Thế là dẻo. Như vậy sức mình cho cái sức này của nó. Đó, nó cũng phải sức này. Chúng ta hay để cục đặt nhé. Nó rất là bóng. Mình sẽ quay cảnh nó. Chứ là cái em của slime của chúng ta. Cái này khá là đẹp màu thể nhé. Được rồi, nếu các bạn thích video này cho video một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ cho các bạn bè nhé. Bye.